Hello, xin chào tất cả những người anh em của mình. Và hôm nay mình sẽ làm về một cái dòng súng VIP hơn an toàn luôn. Đó chính là quăng nè. Đó chính là AN94 Smilotton. Ui, ném mất giáp. Ok, thì hôm nay mình sẽ review về đam, tốc độ đam và tốc độ cận chiến của cây này nha. Ui dồi, đam lên 500 luôn các bạn ơi. Từ từ thôi. Nhấp nháy chưa? Ui dồi ôi, nhấp nháy rồi thì ngon ngọt luôn. Cái gì thế này? Ồ, bot nè. Ok, cận chiến rất nhanh, rất nguy hiểm. Chết luôn đi. Ok, hai cận chiến. Trời ơi, ngọt lên. Sướng quá. Nạp đạn nhanh, rút súng cũng nhanh, đi đâu cũng nhanh, cái gì cũng nhanh. Rồi cái gì cũng nhanh thì ngọt luôn rồi. Trời ơi, bó tay rồi. Ôi rồi hack nó chiếm mình 2 phát chết luôn. Ok, trận đầu tiên chúng ta được 2 cận chiến rồi. Trời ơi ngon quá. Ôi dồi chết luôn. Trời té kìa. Đi vô trong, đi vô trong. Ok, chúng ta sẽ tiếp tục. Trời ơi, nạp đạn nhanh nè, cái gì cũng nhanh. Trời ơi, mình còn được nói chút xíu rồi. Ngọt luôn, ngọt sứt luôn. Giết nhanh ơi, nhanh đi. Trời ơi, ngon quá các bạn ơi. Cận chiến nhanh, đam mạnh, nạp đạn cũng nhanh, cái gì nó cũng nhanh. Thằng này ngu người rồi. Rồi ok, mình sẽ qua phòng mới nha. Ok, và mình đã tìm được một cái phòng. Đây chính là trận thứ 3 rồi. Ok, tiếp tục thôi. Yes, oh yeah. Trời ơi, 2 trận chính nha. Lấy top được không? Chắc mình sẽ lấy top được. Ok. Tốc độ cận chiến mà. Nhưng ngon gì, dư gì mình phải gì chứ. Sợ gì mình phải ngại gì mình không cận chiến. Đâu, boss đâu, trời ơi, đâu rồi, mày đâu, à đây rồi. Ôi dồi, từ từ, trời ơi, chết luôn, rất mạnh. Nó đâu rồi ta? À đây. Từ từ, ui dồi, chơi. À đây, mày này ngu người, ok, chưa mất giáp, ok, yeah, 3 cận chiến, yeah. Ui dồi, thằng này làm gì vậy? Ui dồi, qua đây, mày muốn chết à? Mày muốn chết thì qua đây. Mày nè, ui cái gì vậy? Mất giáp rồi. Cái gì thế này? Mất giáp rồi. No. Trời ơi. Miếng mà còn chiến được rồi. Trời ơi, bắn nữa rồi, thằng nào bắn vậy? Đừng có đứa nào bắn nữa mà. Mày này ok, 4 cận chiến. Ui, 4 mà. Ok. Trời ơi. Chọt mà không vô. Chọt mà không dính luôn á. Ok, 4 cận chiến về quá. Ôi, 4 cận chiến. Ôi. Rồi. 4 cận chiến về quá. Bắn mà như là cây này nè. Đúng rồi là nó ngoại cho những cái cây kia rồi. Rất là sướng luôn, yeah. Em hết đạn chưa? Ôi dồi ơi, hết đạn chưa? Hết đạn chưa? Ok, mình sẽ ngồi hồi máu. Level 2 rồi, không lo sợ gì hết. Ok, 6 cái máu. Ok, 6 cái máu luôn. Ê, té nha. Ok, 6 cái máu cưng cả một con zombie. Cưng cả một con hero. Một anh hero. Ngã gì mình không thử. Trời ơi. Mày hả mày?
mày á mày. Đập chết nè. Rồi. Băng nó. Bố về hả? Của ai vậy? Của mụ hả? Ai mua vậy? Ok, chúng ta sẽ tiếp tục. 4/9 rồi. Ủa chưa bóng ma, trời ơi, chưa bóng ma. Bóng mà. Rồi hết đạn rồi. Cho mà chơi y tá. Em ơi sao em chơi y tá vậy? Mày nè. Ôi ôi. Hello. Thằng kia đâu rồi? Ủa, nó đi ngược rồi. Mày. Trời chết luôn rồi. 4/9 rồi. Ôi, bot tơ. Rồi, mất giáp luôn rồi. Ôi, mất giáp rồi. Ok. Ăn được kill nào không? Trời ơi, không được à. Mất luôn một cái giáp rồi. Xuống này, anh kính tất. Xuống đây. Trời ơi, chết luôn rồi. Lì lợm. Phía sau nè. Rồi. Rồi chết rồi. Mày, trời ơi. Rất là phê. Máy hơi bị lắc các bạn ơi. Ôi nó đang dương kìa. Đâu rồi? Dạ. Rồi chết luôn rồi. Một silent vài. Ok. Trời ơi. Ồ thế nào? Đừng vậy chứ nào. Ok. Chúng ta sẽ qua trận cuối cùng. Ba chĩa. Cầm ba chĩa giết tụi nó. Cầm ba chĩa. Đừng. Đây. Đâu rồi. Đây. Cầm ba chĩa. Mình zoom nha, zoom là còn khó lắm. Cho mình biết đó mà hang này. Cái này nó hên quá, nó không thành zoom. Để luôn. Chỉ trừ anh toàn địch thú ha. Mày. Ôi dồi ôi. Vòng bơm, nó quăng bơm. Ok. Ồ, có thằng trên kia, trời ơi, ngọt sết luôn. Ngọt luôn. 141 silent anh AN94 level 3. Ngon. Mày không cào tao cào. Vậy thôi, không có gì hết. Để mình hồi máu coi đã. Thành Dung là không có gì cản được. 7k 8k, yeah, 8k máu. Ok, 8k máu. Ok, 8k máu, cưng cả một đội quân. Mày nè. Quá hay. Nhiều lơ lây nhiễm mà các bạn. Trời ơi, nhiều lắm rồi. Mình sẽ còn hồi máu tiếp. Kinh cả một con hero. Yes. Yeah. Đây. Cưng một con này thôi. Hay mà đi ra đúng không? Đâu rồi? Ok, một thằng. Ok. Đâu rồi? Chết nè. Ok, hai thằng cứ mới rồi. Ok, mình sẽ qua phòng mới nha. Ok, và Vinh đã vào trận mới rồi. Ồ, trời ơi, hơi lát. Phòng mới rồi nha.
Đây chính là phòng thứ 3 còn mà mình đã vô. Ok, chúng ta sẽ quay tiếp tục với vấn đề đó chính là test đam và test độ cận chiến của cây N94 thôi. Ok rồi. Rồi trời ơi, ngu người. Anh kẻ huyệt ngu người. Trời chết luôn rồi, một băng đạn thôi là nó lụt chết rồi. Đây. Cái gì vậy? Sao nó em được mình hay vậy? Một băng đạn thôi là mày đủ chết rồi. Ở đâu rồi? À đây nè. Ôi trời ơi. Ôi da. Hai thằng bấm cái gì trời. Đây, tụi nó không biết. Nó sát luôn. Ôi trời ơi. Hai thằng. Ôi trời ơi, cứ bắn tự nhiên. Ôi trời ơi. Rồi, hello. Rồi, thằng kia thằng đi rồi. Bắn rất tự nhiên và mộng mơ và ngây thơ. Nó rồi. Ôi, thằng này rồi bị ăn hiếp kìa. Anh em ơi, trời ơi, phòng này chơi ghê lắm nha. Phòng VIP không à. Cả phòng đều VIP, bó tay. Level 2. Level 2 rồi. 2. Rồi. Bim mày luôn. Ok, trời ơi, cúp top tụi nó rồi. Cúp top rồi. Trời ơi, ngọt chết luôn. Cái đam cận chiến của cây này là max 500 luôn các bạn. Đam được 500 là chúng ta sẽ được là mất được 500 máu của tụi nó. Bắn thì chúng ta sẽ được 500. Trời ơi, rất là mạnh. Cây này mà nếu mình theo tính là theo cảm nghĩ của mình nó nên là cây đam nên 200 ấy nếu chị em không. Rồi trời ơi, có mà mình hai đứa này nên rất là khó trong cái việc trời ơi nó bắn gì vậy? Ủa tụi nó cover có một thằng trên đây hả? Được tụi nó cover cho nhau. Ok được. Trời ơi, mới vô mà bị hành phát vậy rồi không có được rồi. Chụp ngang chỗ đó luôn. Chụp luôn. Anh lên đây. Còn nào nữa? Bên đâu? Ở đâu? Đây, thằng này bung à. Đâu rồi? Mày 3Z. Ôi trời ơi. Núp còn hai sị. 2 sị 3. Trời ơi. Sao mình chỉ cào. Ok, 7 cam máu chúng ta sẽ làm được cái gì đây? Ủa cover cho nhau. Cover nè. Từ từ. Ủa nó lấy đại liên mà nó lại liên với chơi mình luôn kìa. Trời ơi, đây. Xong, trời, nhanh gọn. Ngon thôi. KS. Hai hàng. Ok, chúng ta sẽ tiếp tục thôi. Trời ơi, theo tôi. Tao gì ở đây.
Trời ơi, gọt sớt luôn. Bây giờ mình thành tơ là không có thằng nào cản lại được. Mà lỡ là nó thành tơ nữa thì sao? Mình rất là khổ. Đó, thấy chưa? Mình biết mà. Thành tơ mà. Timerator, thành tơ hoài. Mày này. Ok. Cover cho nhau à? Cover cho nhau à? Cover cho nhau à? Ủa tôi nói thủ rồi. Tôi nói thủ cho nó thì chết. Hết rồi. Mẹ. Đâu rồi? Cái này mình xử trước thủ dâm nè. Thủ dâm nè. Nè thủ dâm nè. Mất giá rồi, nó mất giá rồi. Mày thì ngu người nè. Thủ đi. Thủ đi. Thủ đi. Thủ đi. Ủa sao thủ đó? Thủ đi. Diệt hết. Cho 2 lượt quá đặt kêu luôn. Mày trời ơi. Ai? Tên À. Trời ơi. Nó mất giá rồi. Trời ơi. Mất giá rồi. Đây. Trời ơi, nó bắn mình như thình. Như hét luôn ấy. Từ. Mày nè, ok. Hồi má rồi. Người vô sông à, cướp tốt của anh nè. SKT 1990. Ok, 700 máu cơn tu. Cơn luôn sợ gì? Mình có giáp mà. Cơn luôn. Lên đây. Xong. Còn thằng nữa. Trời ơi, SKT. Ok, chúng ta sẽ phải cướp lại tốt thôi. Nãy giờ là thành mấy trận zoom rồi. Hơi bị thốn rồi đấy. ha. Đây chính là anh Toàn Bảo. Cái gì? Anh không biết chơi. Không Ra biết giao lưu cùng với anh Toàn Bảo. Hên quá. Rồi, ok, chào cẩn thận rồi nha. Danh một pha danh quá. Các bạn cố cover mình, like và share cho mình nha. Đấy, trời ơi, thằng nó bắn chết thằng kia rồi. Bắn chết thằng tơ à. Ủa, đi giúp đen rồi. Ê, đi giúp xanh rồi, chơi đi chết nha. Bắn mày luôn cô. Két luôn, két. Cái gì vậy? Ủa, cái gì vậy? Không phải mình ăn thì không được gì hết. Đi chớp đen lên đây mày. Đi chớp xanh đen gì cũng được. Sao có. Ủa mất giáp. Chết hừ. Thôi chạy thôi. Ui dồi. Sao nó lên nhanh thế nhờ? Đi như đúng rồi. Trời ơi. Anh mà bung lên đây là mày chết. Hết pin rồi. Trời ơi. Đâu? Trời ơi, boss hay quá. Trời hay quá. Bung qua đây. Rất là hay. Let's go.
Mệnh định mình định mệnh thiệt, mình đang định là ui yeah, trời ơi có tóc rồi thằng FKT nó thoát rồi. Ê, mình lấy được top rồi, yes, yeah. Yeah, trận thứ 5 cũng là trận cuối cùng. Trận cuối cùng quá hay. Cái này có nhắm mà nó không cho mình nhắm nha. Mình cứ tưởng đừng làm định mệnh này mới lên gì vậy? Trình ngốc. Đẹp thiệt. Ngu ngốc. Let's go, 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 let's go. Ok. Ngốc nghếch. Đâu rồi? Tụi bay thế này nữa. Cô vừa chứ nhỉ? Ok. Chắc mình nên dừng. Cảm ơn các bạn đã xem clip nha. Bye. Bye.